Xin chào tất cả mọi người. Rất vui được gặp lại mọi người trên kênh của mình. Chúc mọi người một ngày mới luôn tràn đầy năng lượng, hạnh phúc và thành công. Cách đây một tuần thì mình đã hoàn thiện xong chiếc phòng ngủ. Chỉ còn thiếu phần nền và cửa và một chiếc giường nữa là có thể vào ngủ được. Sau đó thì mình tranh thủ dọn dẹp, xới cỏ khu vực đằng trước nhà. Mình đã xới cỏ xong khu vực phía bên tay trái. Hiện tại cỏ đã khô rồi, còn phía bên tay phải thì chưa kịp xới cỏ thì mình xảy ra sự cố. Tự nhiên mắt mình bị mờ một bên mắt này, và sau đó thì càng ngày càng trở nặng. Vài giờ sau thì mắt mình không nhìn thấy gì. Sau đó thì mình được đưa đi bệnh viện cấp cứu. Sau một tuần điều trị thì hôm qua mình đã được ra viện và hôm nay mình đã trở về nhà. Và có lẽ là tí nữa mình sẽ tiếp tục xới cỏ nốt phía bên tay phải và khu vực trồng hoa hồng. Thật sự là mình cũng chưa bị như vậy bao giờ nên mình khá là lo lắng, vì mình không biết là có bị ảnh hưởng lâu dài hay không. Sau 3 ngày ở bệnh viện, 3 ngày đầu thì mình không thể mở được mắt và mình không thể tự chăm sóc cho bản thân mình được. Cái việc đi lại ăn uống là hoàn toàn phải phụ thuộc vào vợ mình. Thực sự lúc đó mình thấy rằng những người mà bị mãi mãi mà không nhìn thấy, thực sự họ rất là bất hạnh. Mình có một cái suy nghĩ là giả sử như mình không còn sự sống nữa, mình sẵn sàng hiến tặng giác mạc hay tất cả những bộ phận gì trong cơ thể mình để dành sự sống cho người khác, thì mình sẵn sàng giúp đỡ người ta. Bởi vì mắt là cửa sổ của tâm hồn. Mình chỉ có 3 ngày không nhìn thấy thôi, mình cảm giác nó quá là khó chịu. Nhưng sau 3 ngày thì mình đã hé mở được. Thực sự lúc đấy là cảm xúc vỡ òa. Mình rất là vui. Và đến giờ thì mắt mình vẫn còn, hai bên mắt vẫn còn rất là mờ, nhìn chưa được rõ lắm. Bây giờ thì mình sẽ về nhà thay quần áo, xong mình bắt đầu xới cỏ khu vực này. Sau một tuần, hôm nay mình quay lại dọn nốt phần cỏ còn lại ở đây. Phần bên trái mình đã làm trước đó rồi, còn bên phải thì vẫn còn khá nhiều. Để lâu nên cỏ mọc dày hơn, làm chắc cũng sẽ lâu hơn một chút. Hôm nay mình sẽ làm từng chút một, không vội như trước nữa. Sau lần vừa rồi mình cũng phải chú ý hơn đến sức khỏe. Đó bà. Đó, cứ để thế phải rồi đấy.
Cỏ ở khu này mọc khá dày nên phải xới kỹ một chút. Có những đoạn nhìn thì đơn giản nhưng làm cũng mất khá nhiều thời gian. Lỡ bắt treo. Đây cái chữ Sau lần bị đau mắt, mình cũng thấy sức khỏe quan trọng hơn trước. Có những việc tưởng nhỏ thôi, nhưng khi xảy ra rồi mới thấy đáng lo. Hải ơi! Giờ mình cứ làm từ từ, được đến đâu hay đến đó. Không cần nhanh, chỉ cần làm cho gọn gàng hơn được là được. đấy. Sỏi đây. Hải ơi. Đang bị gai cắm vào tay đấy. Hồng tuy đẹp nhưng quay vật như này.
Phần này cũng gần xong rồi. Cố gắng làm nốt cho gọn bên này. Nhìn lại thấy cũng gọn hơn nhiều so với lúc đầu. Lúc chưa làm nhìn khá rối, giờ đã đỡ hơn rồi. Sau một buổi làm, khu vực này cũng đã được gọn lại. Tuy chưa hoàn toàn xong hết nhưng cũng đã đỡ hơn rất nhiều. Sau một tuần phải tạm dừng, hôm nay mình đã quay lại làm tiếp. Có lẽ sau này mình sẽ phải chú ý đến sức khỏe nhiều hơn.
Mình sẽ tiếp tục làm dần cho hoàn thiện hơn trong những ngày tới. Cảm ơn mọi người đã theo dõi và quan tâm.